Tam Quốc diễn nghĩa chương 4. Ba anh em Lương Quang Trương tiếp cứu Công Tôn Toản. Lương Hồng cuồng vọng, mẫu đến tiếp ngươi. Tướng địch báo tên và quan chức ra, Lữ mẫu không giết kẻ vô danh. Dạ gia mi người yêu, Trương Phi, Trương Dịch Đức, bộ cung thủ. Ả cung thủ Hà Đông, Quang Vũ, Quang Văn Trường. Trung Nguyên huyện lệnh Trung Sơn, Tĩnh Dương chi hậu, Lưu Bị, Lưu Quyền Đức. Lữ bố tức giận nghĩ: Bộ cung thủ, Mã cung thủ, còn một huyện lệnh Hoa Hùng bị chúng giết. Giỏi cho bọn giặc vô danh không biết chết là gì, nạp mạng đi. Gia nô ba họ không biết liêm sĩ kia, có gan thì đâu quá tâm hiệp chiếc trương nổ. Đến mặt nhỏ, gia nô ba họ đời là gì? Mi biết câu hỏi, mi họ Lữ lại họ Đinh, bây giờ mang cả họ Đổng. Đi là tên chó má từ đâu chui ra, dám làm nhục ta. Nạp mạng đi, có bản lãnh thì lấy đi. Đại ca sao rồi? Qua xem. Bọn ngươi trên chiến trường không hợp sức giết địch, hữu tình giả ý, có hành động như đàn bà. Hạng bộ tính phản nghĩa như mi thì sao biết liêm sĩ là gì? Mi có biết tình nghĩa sinh tử của anh em ta? Đường đường là nam nhi, vì kiện công lập nghiệp, dương danh vạn thế, không vướng bận tình cảm đàn bà. Mau dâng đầu đây. Một mã cung thủ, một bộ cung thủ, một huyện lệnh. Viên Thiệu nói tiếp. Viên Thiệu là người đứng đầu của 18 lộ chư hầu. Trước là chém Hoa Hùng, bây giờ là chiến ngang sức với Lữ bố, dạng người khó địch. Thủ hạ Công Tôn Toản lại có người giỏi đến thế, ta chưa nghe bao giờ. Viên Thuật, em trai Viên Thiệu, một trong 18 lộ chư hầu, tiếp lời. Xem ra Tào Mạnh Đức nhất định biết, nếu không mọi người đều phản đối, chỉ có y và Công Tôn Toản là ủng hộ ba người xuất chiến. Quang Vũ trước khi trảm Hoa Hùng còn giả bộ kính rượu, tạo thành uy phong khí thế anh hùng, ôm tụ trảm Hoa Hùng. Vương Thiệu nhìn Tào Tháo rồi nói tiếp. Ta cũng rất biết dụng ý của y, ta làm minh chủ, hắn sao chịu phục, không dám tranh vị trí minh chủ với ta, lợi dụng cơ hội này làm khó ta. Lữ bố đã có dấu hiệu bại, không chịu nổi mấy hiệp nữa. Bổn minh chủ truyền lệnh, đại quân tấn công. Minh chủ có lệnh, toàn quân tiến công, ai vào hổ lao quan trước, thưởng bạc ngàn lượng.